Chào mừng các bạn đến với kênh Gina kể chuyện. Mình là Gina, hôm nay sẽ kể cho các bạn một câu chuyện siêu hài hước và ngọt ngào tên là Nhắn nhầm tin nhắn yêu luôn Thanh Mai của tác giả Tiểu Ngốc Ngốc Thái Kê. Chỉ vì một tin nhắn nhầm yêu anh gửi nhầm cho sếp lớn, cô nàng vụng về Lạc Uyên đã làm loạn cả cuộc đời mình. Một ông sếp lạnh lùng nhưng lại ghen tuông bất ngờ, một Thanh Mai trúc mã đầy bí ẩn và hàng loạt drama giờ khóc giờ cười. Liệu Lạc Uyên có sống sót qua cơn bão này không? Hãy cùng mình khám phá trong phần 1, nhắn nhầm một tin, gây loạn cả đời. Đừng quên nhấn like và subscribe để không bỏ lỡ nhé. Chương 1, nhắn nhầm tin cho sếp. Hôm nay là một ngày đẹp trời, chim hót líu lo, nắng vàng rực rỡ, còn tôi thì đang bận. Run cầm cập vì vừa phát hiện ra mình đã tự đào hố chôn thân bằng một tin nhắn nhầm. Đúng vậy, tôi chỉ là một cô gái bình thường đến mức không ai thèm nhớ tên trong công ty, đã làm một việc kinh thiên động địa. Nhắn tin xin tiền mừng cưới không phải cho bố, mà cho sếp lớn Cận Cẩm Nam, người mà tôi luôn coi là tảng băng di động trong lòng. Chuyện bắt đầu từ sáng nay, khi tôi nhận được thiệp mời đám cưới từ một cô bạn đại học. Thiệp đẹp, chữ mạ vàng, nhìn là biết tốn kém. Tôi lẩm bẩm trong đầu, trời ơi, đi đám cưới mà không có tiền mừng thì khác gì đi ăn chùa đâu mà. Thế là tôi mở điện thoại, định nhắn tin cho bố, bố ơi, cho con xin ít tiền mừng cưới, không là con mất mặt với bạn bè đấy. Nhưng tay tôi nhanh hơn não, mắt tôi thì chậm hơn tay. Trong danh bạ, tôi gõ chữ bố để tìm, kết quả hiện ra hai cái tên, bố yêu và sếp. Đừng hỏi tại sao avatar của sếp tôi lại là hình hoa lá cành trúc phát tài giống hệt hội trung niên, tôi cũng không hiểu nổi. Chỉ biết là lúc đó, tôi bấm nhầm, gửi tin nhắn đi và còn hồn nhiên ngồi chờ bố chuyển khoản. Chưa đầy 3 phút sau, điện thoại tinh một cái, tôi hí hửng mở ra xem. 500.000 đồng đã nằm gọn trong tài khoản, kèm theo dòng ghi chú, mừng cưới vui vẻ. Tôi cười toe toét, nghĩ bụng, bố mình đúng là người bố tuyệt nhất thế gian. Để bày tỏ tình yêu thương, tôi nhanh tay nhắn lại, yêu bố nhất luôn. Nhưng vừa gửi xong, tôi khựng lại. Khoan đã, sao bố lại chuyển tiền nhanh thế? Bình thường ông phải cằn nhằn ít nhất 10 phút, kiểu con lớn rồi sao không tự kiếm tiền mà đi mừng cưới. Mới chịu chuyển chứ. Tôi nhìn kỹ lại dòng ghi chú, và rồi, tim tôi như rớt xuống tận gót chân. Người gửi tiền không phải bố, mà là Cận Cẩm Nam, sếp lớn của tôi. Tôi hét lên trong đầu, trời ơi, sao lại thế này? Sao sếp lại chuyển tiền cho mình? Tay tôi run rẩy mở lại khung chat và phát hiện ra sự thật kinh hoàng hơn, không chỉ nhắn nhầm tin xin tiền, tôi còn gửi thêm một câu yêu bố nhất luôn. Cho sếp. À không, tệ hơn nữa, vì trước đó tôi đã nhắn nhầm một câu khác, yêu anh. Đúng vậy, trong cơn hoảng loạn tìm kiếm danh bạ, tôi đã gửi nhầm yêu anh cho Cận Cẩm Nam trước, rồi mới nhận tiền và nhắn tiếp yêu bố. Bây giờ nhìn lại khung chat, nó giống như một vở kịch tình cảm rẻ tiền, tôi tỏ tình với sếp chuyển tiền, tôi còn cảm ơn bằng một câu yêu bố đầy mùi drama. Tôi muốn đào hố chôn mình ngay lập tức. Đúng lúc tôi đang tưởng tượng cảnh mình bỏ việc, chuyển nhà lên sao hỏa sống ẩn giật, thì điện thoại lại tinh một tiếng. Là tin nhắn thoại từ Cận Cẩm Nam. Tôi nuốt nước bọt, ngón tay run run bấm nghe. Giọng nói trầm thấp, lạnh lùng quen thuộc vang lên, ngoan, anh đang họp trực tuyến, đừng quậy. Tôi đơ người, trong đầu lập tức tua đi tua lại câu nói này như một đĩa CD bị xước. Ngoan, đừng quậy, Cận Cẩm Nam bị gì vậy trời? Anh ấy là kiểu người mà cả công ty đồn đại cười một cái là trời sập, sao giờ lại nói với tôi bằng giọng dịu dàng thế này? Quan trọng hơn, họp trực tuyến nghĩa là sao? Chẳng lẽ tin nhắn yêu anh của tôi đã bị cả phòng họp nhìn thấy? Tôi ôm đầu, tưởng tượng cảnh mấy đồng nghiệp đang ngồi trước màn hình, tay cầm cốc cà phê, mắt nhìn dòng chữ yêu anh của tôi mà cười như ngả. Còn sếp thì bình thản đáp lại, ngoan, đừng quậy. Ôi trời, tôi không muốn sống nữa. Trong cơn hoảng loạn, tôi vội vàng định thu hồi tin nhắn yêu anh để cứu vãn chút danh dự cuối cùng. Nhưng tay tôi run quá, thay vì bấm thu hồi, tôi lại bấm nhầm xóa. Thế là xong, tin nhắn biến mất khỏi màn hình của tôi, nhưng bên sếp thì vẫn còn nguyên. Tôi cười khô khốc, ha ha, Lạc Uyên, mày giỏi lắm, tự tay bóp chết cơ hội sống sót của mình luôn rồi. Đúng lúc tôi đang tự trách mình ngu ngốc, điện thoại lại rung lên, lại là tin nhắn thoại từ Cận Cẩm Nam. Tôi hít một hơi thật sâu, chuẩn bị tinh thần nghe anh mắng té tát vì làm loạn cuộc họp. Nhưng khi bấm nghe, giọng anh vẫn trầm ấm như cũ, A Uyên, lần sau nhắn tin cho anh thì kiểm tra kỹ một chút, đừng để anh phải giải thích với cả công ty là em nhầm anh với bố nhé. Tôi trợn mắt, gì cơ? Anh ấy vừa gọi tôi là A Uyên. Cái tên thân mật mà từ bé đến giờ chỉ có bố mẹ và anh ấy dùng khi tôi còn bám theo anh khắp ngõ nhỏ. Và anh ấy vừa nói gì? Giải thích với cả công ty. Vậy là cả đám nhân viên đã biết tôi nhắn nhầm thật rồi sao? Tôi chưa kịp định thần thì một tin nhắn từ đồng nghiệp thân thiết, Tiểu Lâm, bay đến, trời ơi, Lạc Uyên. Cậu với sếp yêu nhau hả? Tin nhắn yêu anh vừa nãy làm cả phòng họp xôn xao luôn. Sếp còn cười nữa, cậu tin nổi không? Tôi muốn khóc, cười. Cận Cẩm Nam mà cười, chắc chắn là cười nhạo tôi chứ gì nổi. Tôi vội nhắn lại Tiểu Lâm, không có đâu, nhầm thôi. Tớ xin tiền mừng cưới, ai ngờ nhầm sếp thành bố. Tiểu Lâm đáp ngay, nhầm mà ngọt ngào thế á. Sếp còn bảo ngoan, đừng quậy, tớ nổi da gà luôn đây này.
Tôi tắt điện thoại, nằm vật ra sofa, cảm giác như cả thế giới đang quay cuồng. Cận Cẩm Nam không những không mắng tôi, còn dịu dàng đáp lại trước mặt mọi người. Anh ấy bị gì vậy? Hay là anh ấy cố tình trêu tôi? Nghĩ đến đây, tôi bật dậy, lẩm bẩm, không được, mình phải làm rõ chuyện này. Nhưng mà, làm sao đây? Chưa kịp nghĩ ra cách, tôi chợt nhớ ra một chi tiết quan trọng, Cận Cẩm Nam không chỉ là sếp của tôi, mà còn là thanh mai trúc mã lớn lên cùng tôi. Anh hơn tôi 4 tuổi, nhà cách nhà tôi một con ngõ, hồi nhỏ tôi còn hay bám theo anh gọi anh Nam ơi suốt ngày. Nhưng giờ anh lạnh lùng thế này, tôi đâu dám mơ mộng gì nữa. Chắc chắn anh chỉ đang trêu tôi thôi, đúng không? Tôi thở dài, tự an ủi, thôi kệ, nhầm thì nhầm, cùng lắm xin lỗi sếp một câu là xong. Nhưng trong lòng tôi lại có một linh cảm kỳ lạ, chuyện này chưa dừng lại ở đây đâu. Và đúng như dự đoán, ngày mai đi làm, tôi sẽ phải đối mặt với một Cận Cẩm Nam hoàn toàn khác, không chỉ là sếp, mà còn là người khiến trái tim tôi rung rinh từ rất lâu rồi. Chương 2, Thanh Mai gọi mãi, Trúc Mã đóng cửa. Sau vụ nhắn tin nhầm kinh thiên động địa hôm qua, tôi đã tự nhủ với lòng rằng phải bình tĩnh, phải xem như chưa có gì xảy ra và tuyệt đối không được để Cận Cẩm Nam thấy tôi hoảng loạn. Nhưng đời không như mơ, cả đêm tôi trằn trọc không ngủ được, đầu óc cứ tua đi tua lại câu ngoan, anh đang họp trực tuyến, đừng quậy của anh. Giọng nói trầm ấm đó, cộng với cái tên A Uyên anh gọi, làm tôi vừa muốn hét lên vì xấu hổ, vừa muốn tự véo mình xem có đang mơ không. Cuối cùng, tôi quyết định để sống sót qua ngày mai ở công ty, tôi cần chuẩn bị tinh thần bằng cách nhớ lại xem mình và Cận Cẩm Nam rốt cuộc có mối quan hệ gì mà anh lại đối xử với tôi kỳ lạ thế này. Đúng vậy, Cận Cẩm Nam không chỉ là sếp lớn lạnh lùng của tôi, mà còn là thanh mai trúc mã, cái danh xưng nghe thì ngọt ngào nhưng thực tế lại đầy drama của tuổi thơ tôi. Nhà anh cách nhà tôi đúng một con ngõ nhỏ, cửa sổ phòng ngủ của tôi đối diện thẳng với phòng anh. Hồi nhỏ, tôi là một con nhóc nghịch ngợm, gan lì, chẳng biết ngại là gì. Mỗi lần thấy anh ngồi làm bài tập bên cửa sổ, tôi lại bám vào bệ cửa, hét toáng lên, anh Nam ơi, nhìn em này. Cận Cẩm Nam khi đó mới học lớp 6, cao hơn tôi một cái đầu, lúc nào cũng đeo cặp kính tròn trông như học sinh mẫu mực. Anh sẽ ngẩng đầu lên, mặt không chút biểu cảm, liếc tôi một cái, rồi vẫy tay kiểu thấy rồi. Sau đó, không nói không rằng, anh thản nhiên kéo rèm đóng cửa sổ lại. Đúng vậy, đóng cửa sổ. Tôi đứng bên này ngõ, ngơ ngác nhìn cánh cửa sổ đóng sầm trước mặt, trong lòng thầm nghĩ, anh ấy bị gì vậy trời? Em dễ thương thế này mà cũng không thèm nói chuyện sao? Nếu là bây giờ, chắc tôi sẽ xấu hổ đến mức đào hố chui xuống đất, nhưng hồi đó tôi đâu biết ngại là gì. Hôm sau, tôi vẫn hồn nhiên bám theo anh trên đường ra bến xe buýt, chân ngắn chạy theo chân dài, vừa thở hổn hển vừa hỏi, anh Nam, sao hôm qua anh đóng cửa sổ vậy? Em ồn lắm hả? Anh bước chậm lại để tôi đuổi kịp, giọng nhàn nhạt đáp, ồn thật. Tôi trợn mắt, không tin nổi anh lại thẳng thắn đến thế. Nhưng thay vì giận, tôi chỉ gật gù, vậy lần sau em sẽ nhỏ tiếng hơn. Từ đó, mỗi lần nói chuyện với anh, tôi đều hạ giọng xuống mức nhỏ xíu, kiểu như sợ anh lại đóng cửa sổ lần nữa. Cận Cẩm Nam chắc cũng không ngờ tôi ngoan ngoãn nghe lời đến vậy, nên thỉnh thoảng anh sẽ mở cửa sổ lâu hơn một chút, để tôi đứng bên này ngõ kể chuyện linh tinh. Có lần tôi còn hét qua, anh Nam, hôm nay em được 10 điểm môn toán đấy. Anh chỉ một tiếng, nhưng tôi thể là khóe môi anh có nhếch lên một chút, nụ cười hiếm hoi mà tôi coi như báu vật suốt mấy năm tiểu học. Lớn lên một chút, tôi bắt đầu nhút nhát hơn. Không phải vì tôi sợ anh, mà vì anh ngày càng đẹp trai quá mức cần thiết. Cận Cẩm Nam là người miền Bắc, cao lớn, vai rộng, eo thon, lại thêm cái khí chất lạnh lùng tự nhiên, khiến tôi mỗi lần nhìn anh qua cửa sổ lại đỏ mặt tía tai. Tôi lén chuyển bàn học ra sát cửa sổ, giả vờ làm bài tập nhưng thực ra là để ngắm anh. Gió thổi qua con ngõ nhỏ, mái tóc đen của anh khẽ bay, ánh đèn bàn hắt lên gương mặt góc cạnh. Trời ơi, đẹp trai đến mức tôi muốn hét lên nhưng không dám, chỉ biết ngồi cắn bút thầm thích. Có lần, tôi ngồi ngẩn ngơ nhìn anh quá lâu, đến mức mẹ tôi gõ cửa hỏi, Uyên, con làm bài tập xong chưa mà ngồi thẫn thờ vậy? Tôi giật mình, vội hét lên, dạ, xong rồi hả? Kết quả là mẹ mở cửa vào, thấy quyển vở trắng tinh, liền mắng tôi một trận, làm bài tập hay làm người ngắm cảnh vậy hả? Tôi chỉ biết cười trừ, không dám khai thật là mình đang ngắm cảnh nhà bên. Nhưng mọi thứ thay đổi khi anh lên cấp 3. Cận Cẩm Nam bắt đầu ít về nhà hơn, nghe đâu là bận học thêm và tham gia mấy câu lạc bộ ở trường. Tôi thì mới vào cấp 2, vẫn là một con bé lùn tịt, tóc buộc đuôi gà, chỉ biết đứng ở cửa sổ nhìn phòng anh trống rỗng mà buồn thiu. Có lần anh về, tôi mừng rỡ chạy ra ngõ chào, anh Nam, lâu quá không gặp anh. Anh chỉ gật đầu, xoa đầu tôi một cái rồi đi thẳng vào nhà. Tôi đứng đó, vừa vui vì được anh xoa đầu, vừa tủi vì anh chẳng thèm nói thêm câu nào. Đến khi tôi lên cấp 3, anh đã vào đại học, rồi sau đó khởi nghiệp. Chúng tôi càng ngày càng xa cách. Cận Cẩm Nam vốn lạnh lùng, ít nói, chẳng bao giờ chủ động tìm tôi. Mà tôi thì nhát như thỏ, đâu dám bám theo anh như hồi nhỏ nữa. Tôi chỉ biết lén theo dõi anh qua mấy tấm ảnh hiếm hoi anh đăng trên mạng xã hội, toàn ảnh công việc, không một nụ cười, nhưng vẫn đẹp trai đến phát hờn. Tôi tự nhủ, thôi, anh ấy là ngôi sao trên trời, mình chỉ là cỏ dại dưới đất, mơ mộng gì cho mệt. Rồi một ngày,
tôi phát hiện anh có bạn gái. Đó là mùa hè năm tôi học lớp 11. Anh đăng một bức ảnh chụp cùng một chị gái xinh đẹp, tóc dài, khí chất trưởng thành, hoàn toàn khác tôi, một con bé còn mặc đồng phục, tóc mái lòa xòa che nửa mặt. Dòng chú thích của anh chỉ vỏn vẹn 2 chữ, cô ấy. Tôi nhìn ảnh mà lòng chua xót, tự hỏi, sao mình không sinh sớm hơn vài năm nhỉ? Như thế có phải sẽ có cơ hội không? Tôi không dám làm phiền anh, cũng chẳng dám tỏ ra ghen tuông như mấy nữ phụ trà xanh trong chuyện ngôn tình. Tôi chỉ lặng lẽ xóa anh khỏi danh sách bạn bè trên mạng xã hội, rồi tự nhủ, thôi, Lạc Uyên, hết mơ mộng đi. Như nói thì dễ, chứ mỗi lần nghe mẹ nhắc Cận Cẩm Nam dạo này bận lắm, ít về nhà, tim tôi lại nhói lên một chút. Sau khi tốt nghiệp đại học, tôi vô tình nộp đơn vào công ty của anh mà không hề biết đó là công ty anh sáng lập. Ngày nhận thông báo trúng tuyển, tôi còn vui vẻ khoe với mẹ, con sắp làm nhân viên văn phòng rồi, mẹ thấy con giỏi không? Mẹ cười, giỏi lắm, nhưng nhớ làm tốt kẻo sếp mắng. Tôi nào ngờ, sếp của tôi lại chính là Cận Cẩm Nam, người mà tôi từng gọi anh Nam ơi suốt bao năm. Ngày đầu tiên đi làm, tôi bước vào phòng họp và thấy anh ngồi ở vị trí chủ trì. Anh mặc vest đen, đeo kính gọng vàng, khí chất lạnh lùng đến mức cả phòng không ai dám thở mạnh. Tôi thì suýt đánh rơi cốc nước trên tay, trong đầu chỉ có một suy nghĩ, trời ơi, sao lại là anh ấy? Anh nhìn tôi, ánh mắt dừng lại một giây, rồi quay đi như không quen biết. Tôi sợ đến mức cúi gằm mặt, vội nhắn tin cho anh, người mà tôi đã đổi tên trong danh bạ thành sếp từ lúc nào không hay, anh coi như không quen em đi. Cận Cẩm Nam cúi đầu nhìn điện thoại, ánh mắt tối lại, rồi không nói gì, quay về văn phòng. Từ đó, chúng tôi như hai người xa lạ. Ngoài công việc, anh không bao giờ bắt chuyện với tôi, còn tôi thì run như cầy sấy mỗi lần phải báo cáo trước mặt anh. Cả công ty chẳng ai biết chúng tôi đã quen nhau 24 năm, và tôi cũng chẳng dám hé răng. Nhưng bây giờ, sau vụ nhắn tin nhầm hôm qua, tôi bắt đầu nghi ngờ, Cận Cẩm Nam lạnh lùng thật không? Hay anh chỉ giả vờ để trêu tôi? Công an, đừng quậy của anh cứ vang vọng trong đầu, khiến tôi vừa bối rối vừa hồi hộp. Tôi nằm trên giường, ôm gối lẩm bẩm, ngày mai đi làm, mình phải làm rõ chuyện này. Nhưng mà, làm sao đây? Anh ấy mà nhìn mình bằng ánh mắt lạnh lùng kia, chắc mình xỉu mất. Tôi thở dài, nhìn ra cửa sổ. Con ngõ nhỏ ngày xưa giờ đã phủ đầy ánh đèn đường, nhưng phòng anh thì tối om từ lâu. Cận Cẩm Nam của hiện tại quá xa vời, còn tôi thì vẫn là cô nhóc ngốc nghếch ngày nào, mãi chạy theo bóng lưng anh mà chẳng bao giờ đuổi kịp. Nhưng linh cảm mách bảo tôi, vụ nhắn tin nhầm này sẽ thay đổi tất cả. Và đúng như thế, ngày mai tôi sẽ gặp một Cận Cẩm Nam hoàn toàn khác, không chỉ là sếp, không chỉ là Thanh Mai, mà là người khiến trái tim tôi đập loạn nhịp từ rất lâu rồi. Chương 3, gặp lại sếp lớn, tim muốn xỉu. Sáng nay, tôi thức dậy với đôi mắt thâm quầng như gấu trúc và một cái đầu nặng trịch vì cả đêm mất ngủ. Sau vụ nhắn tin nhầm kinh hoàng hôm qua, tôi đã tự nhủ phải bình tĩnh, phải giữ vững phong độ, phải chứng minh với Cận Cẩm Nam rằng tôi không phải là đứa ngốc nghếch chỉ biết gửi yêu anh lung tung. Nhưng khi đứng trước gương đánh răng, nhìn khuôn mặt nhợt nhạt của mình, tôi chỉ muốn hét lên, Lạc Uyên, mày xong đời rồi. Hôm nay đi làm kiểu gì đây? Tôi lê bước đến công ty với tâm trạng như tội nhân ra pháp trường. Trên tay là cốc cà phê đen đắng ngắt, thứ duy nhất tôi hy vọng sẽ cứu rỗi linh hồn đang run rẩy của mình. Vừa bước vào văn phòng, tôi đã nghe mấy đồng nghiệp thì thầm to nhỏ, ê, hôm qua tin nhắn của Lạc Uyên với sếp hot lắm luôn. Sếp còn bảo ngoan, đừng quậy, ngọt xỉu. Tôi cúi gằm mặt, giả vờ không nghe thấy, trong lòng thầm cầu nguyện, trời ơi, cho con biến mất ngay lúc này đi. Nhưng đời không chiều lòng người. Vừa ngồi xuống bàn làm việc, Tiểu Lâm, cô bạn đồng nghiệp lắm mồm nhất công ty, đã nhảy bổ đến, mắt sáng rực như đèn pha, Uyên Uyên, kể đi. Cậu với sếp là thế nào mà dám nhắn yêu anh giữa cuộc họp trực tuyến vậy hả? Tôi vội xua tay, nhầm thôi, tớ định xin tiền bố, ai ngờ nhầm sếp. Tiểu Lâm nhếch môi cười đều, nhầm mà ngọt thế á. Sếp còn chuyển tiền cho cậu nữa, đúng là sếp trong mơ của mọi nhà. Tôi chưa kịp phản bác thì chuông điện thoại trên bàn reo lên. Là giọng chị thư ký lạnh lùng, Lạc Uyên, sếp gọi cô lên phòng họp ngay. Tôi cứng người, tay cầm cốc cà phê suýt rơi xuống đất. Tiểu Lâm vỗ vai tôi, cười gian, chúc may mắn nhé, người yêu của sếp. Tôi trừng mắt nhìn cô ấy, nhưng trong lòng thì run như cầy sấy. Gặp Cận Cẩm Nam bây giờ á, tôi thà đi nhảy cầu còn hơn. Dọc đường lên phòng họp, tôi tự nhủ phải giữ bình tĩnh. Không sao đâu, Lạc Uyên. Cùng lắm anh ấy mắng mình một trận, mình xin lỗi là xong. Anh ấy lạnh lùng thế, chắc chẳng để tâm đâu. Nhưng vừa đẩy cửa bước vào, tôi lập tức muốn quay đầu chạy trốn. Cận Cẩm Nam đang ngồi ở ghế chủ trì, vest đen phẳng phiu, kính gọng vàng ánh lên dưới đèn, khí chất lạnh lùng như bước ra từ tiểu thuyết tổng tài. Anh ngẩng đầu nhìn tôi, ánh mắt dừng lại một giây, rồi nhàn nhạt nói, ngồi đi. Tôi nuốt nước bọt, lê bước đến chiếc ghế đối diện, ngồi xuống mà cảm giác như mông mình đang đặt trên đống gai. Phòng họp im lặng đến mức tôi nghe rõ tiếng tim mình đập thình thịch. Anh không nói gì, chỉ lặng lẽ xem tài liệu, còn tôi thì ngồi đó, tay nắm chặt mép váy, đầu óc quay cuồng. Anh ấy định làm gì? Mắng mình, sa thải mình, hay là hỏi chuyện yêu anh hôm qua? Cuối cùng, anh ngẩng đầu lên, đẩy cặp kính, giọng trầm trầm,
hôm qua em nhắn tin cho anh, là nhầm thật à? Tôi giật mình, vội gật đầu như gà mổ thóc, dạ, nhầm thật ạ. Em định xin tiền bố để đi mừng cưới, ai ngờ nhầm anh. À không, nhầm sếp. Tôi suýt cắn phải lưỡi khi lỡ lời gọi anh, vội sửa lại, mặt đỏ như gấc. Cận Cầm Nam nhìn tôi, khóe môi khẽ nhếch lên, một nụ cười thoáng qua mà tôi thề là chưa từng thấy bao giờ. Anh gõ nhẹ ngón tay lên bàn, nói, nhầm mà ngọt ngào thế sao nổi. Còn bảo yêu anh, cả công ty đều nghĩ anh với em có gì đó. Tôi trợn mắt, lắp bắp, không có đâu ạ. Em thề là nhầm thật. Sếp đừng hiểu lầm. Anh nghiêng đầu, giọng nhàn nhạt, hiểu lầm. Anh không hiểu lầm, anh còn chuyển tiền cho em nữa mà. Tôi nghẹn họng, không biết đáp lại thế nào. Đúng là anh đã chuyển tiền thật, còn tôi thì hồn nhiên nhận luôn, thậm chí còn nhắn yêu bố để cảm ơn. Nghĩ đến đây, tôi chỉ muốn đào hố chui xuống. Dạ, em xin lỗi ạ, em sẽ trả lại tiền ngay. Tôi vội lục túi tìm điện thoại, nhưng anh giơ tay ngăn lại, thôi, không cần. Tiền mừng cưới thì cứ giữ, coi như anh góp vui. Tôi ngơ ngác nhìn anh. Gì cơ? Anh không mắng tôi, không đòi tiền, còn bảo tôi giữ lại. Cận Cầm Nam bị gì vậy trời? Anh ấy không phải kiểu người dịu dàng thế này đâu mà. Tôi lắp bắp, dạ, cảm ơn sếp. Nhưng mà, hôm qua anh nói ngoan, đừng quậy là sao ạ? Cả công ty đang đồn ầm lên kìa. Anh nhớn mày, giọng tỉnh bơ, thì em quậy thật mà. Nhắn tin lung tung giữa cuộc họp, anh không nói thế thì để cả phòng cười anh à? Tôi cứng họng, thì tôi quậy thật, nhưng anh đáp lại kiểu đó thì ai mà không hiểu lầm chứ. Tôi cúi đầu, lẩm bẩm, dạ, em xin lỗi, lần sau em sẽ kiểm tra kỹ trước khi nhắn. Anh một tiếng, rồi đột nhiên hỏi, đám cưới mấy giờ? Có cần anh chở đi không? Tôi ngẩng phát lên, trợn mắt, dạ, không cần đâu ạ, em tự đi được. Anh nhìn tôi, ánh mắt thoáng chút ý cười, tùy em. Nhưng lần sau nhắn tin nhầm, nhớ nhắn cho anh, đừng nhắn cho bố thật. Tôi đơ người, không hiểu anh đang trêu tôi hay nghiêm túc. Nhưng chưa kịp hỏi lại, anh đã đứng dậy, cầm tài liệu rời khỏi phòng họp, để lại tôi ngồi đó với cái đầu đầy dấu chấm hỏi. Cận Cầm Nam hôm nay lạ lắm, không lạnh lùng như mọi ngày, mà còn dịu dàng một cách đáng sợ. Tôi lẩm bẩm, chắc anh ấy trúng gió rồi. Buổi trưa, tôi trốn xuống phòng pha nước để tránh mấy ánh mắt tò mò của đồng nghiệp. Vừa cầm cốc cà phê lên định uống, cửa phòng bật mở. Tôi quay lại và suýt nữa làm rơi cốc lần hai khi thấy Cận Cầm Nam bước vào, tay cầm cốc thủy tinh, dáng vẻ thong dong như đi dạo công viên. Anh nhìn tôi, khẽ gật đầu, pha cà phê à? Trùng hợp nhỉ? Tôi cười gượng, dạ, sếp cũng pha cà phê ạ. Trùng hợp thật. Anh không đáp, chỉ bước đến máy pha cà phê, lặng lẽ đổ nước. Tôi đứng đó, tay siết chặt cốc, tim đập thình thịch. Phòng pha nước nhỏ xíu, giờ có thêm anh đứng đây, tôi cảm giác như không khí bị hút hết đi đâu mất. Tôi lén liếc anh, sơ mi trắng sắn tay, cơ bắp ẩn hiện dưới lớp vải, khuôn mặt góc cạnh lạnh lùng nhưng sao lại cuốn hút thế không biết. Tôi nuốt nước bọt, tự nhủ, bình tĩnh, Lạc Uyên. Đây là sếp, không phải anh Nam hồi nhỏ đâu. Nhưng đúng lúc tôi định chuồn ra ngoài, anh đột nhiên đóng cửa lại. Tiếng cạch vang lên làm tim tôi chệch một nhịp. Anh đặt cốc xuống, cúi đầu chỉnh lại băng tay đen trên cổ tay, rồi ngẩng lên nhìn tôi. Ánh mắt anh không còn lạnh lùng nữa, mà có gì đó sâu thẳm, khiến tôi muốn chạy trốn nhưng chân lại không nhúc nhích nổi. Anh gọi, A Uyên. Tôi giật mình, suýt hét lên, lại là A Uyên. Sao anh cứ gọi cái tên thân mật này hoài vậy? Tôi lắp bắp, dạ, sếp gọi em ạ. Anh bước gần hơn, giọng trầm ấm, không phải trùng hợp. Anh đến đây là vì em. Tôi lùi lại một bước, đụng phải bàn, tay ôm cốc cà phê như ôm phao cứu sinh. Dạ, vì em. Ý sếp là sao ạ? Anh không trả lời ngay, chỉ nhìn tôi chằm chằm, ánh mắt như muốn xuyên thủng người tôi. Tôi căng thẳng đến mức cổ họng khô khốc, vội nói, sếp, anh đừng nhìn em kiểu đó, em nổi da gà rồi đây này. Để chứng minh, tôi còn giơ tay lên trước mặt anh, làm bộ run rẩy, thấy không? Sợ lắm luôn. Anh liếc tay tôi, rồi nhìn lại khuôn mặt hoảng loạn của tôi, cuối cùng chậc một tiếng, vẻ mặt khó chịu, em đúng là. Tôi thở phào, nghĩ bụng, may quá, phá được bầu không khí kỳ lạ rồi. Nhưng không khí vừa nhẹ đi chưa được bao lâu, tôi đã nhận ra mình không thể ở trong không gian kín với Cận Cầm Nam thêm giây nào nữa. Tôi vội nói, sếp, anh nhường đường chút, em ra ngoài đây. Chưa dứt lời, tôi định luồn qua người anh để chạy trốn, nhưng anh nhanh hơn, giơ tay chặn tôi lại, ép tôi sát vào cạnh bàn. Khoảng cách gần đến mức tôi ngửi thấy mùi nước xả vải thoang thoảng trên áo anh. Tôi ngẩn người, ngẩng lên nhìn anh, đầu óc trống rỗng. Ánh mắt anh sâu thẳm, khóe môi khẽ cong lên, rồi anh nói, A Uyên, em sợ anh đến thế à? Tôi nuốt nước bọt, lắp bắp, dạ, không hẳn ạ. Nhưng mà, sếp đứng gần quá, em không quen. Anh nhớn mày, giọng trêu chọc, không quen. Hồi nhỏ em bám anh suốt ngày, giờ lại không quen. Tôi đỏ mặt, hét lên trong đầu, trời ơi, anh còn nhắc chuyện hồi nhỏ làm gì chứ? Nhưng ngoài miệng, tôi chỉ dám lẩm bẩm, dạ, hồi nhỏ là hồi nhỏ, giờ khác rồi. Anh cười khẽ, cúi đầu xuống gần hơn, khác thế nào?
Em vẫn là A Uyên ngốc nghếch của anh mà. Tôi trợn mắt, không tin nổi anh vừa nói gì. Ngốc nghếch của anh? Cận Cẩm Nam hôm nay bị gì vậy? Uống nhầm thuốc à? Đúng lúc tôi định phản bác, chuông điện thoại trong túi anh reo lên. Anh nhíu mày, buông tôi ra, lấy điện thoại nghe. Alo, tôi đang bận. Tôi nhân cơ hội đó, nhanh như chớp chuồn ra khỏi phòng pha nước, tim vẫn đập thình thịch. Đứng ngoài hành lang, tôi ôm ngực, lẩm bẩm, Cận Cẩm Nam, anh định làm gì tôi vậy hả? Lạnh lùng thì lạnh lùng cho chót, sao cứ dịu dàng kiểu này làm tim tôi loạn hết lên thế này. Tôi không biết rằng, từ hôm nay, mọi thứ giữa tôi và anh sẽ không còn như trước nữa. Và cái vụ nhắn tin nhầm ấy, hóa ra chỉ là khởi đầu cho một loạt drama mà tôi không thể nào ngờ tới. Chương 4, đám cưới người ta, drama nhà mình. Hôm nay là ngày đám cưới của cô bạn đại học, và tôi, Lạc Uyên, đã chuẩn bị tinh thần để xuất hiện thật lộng lẫy, thật bình tĩnh, thật không liên quan gì đến vụ nhắn tin nhầm kinh hoàng với Cận Cẩm Nam mấy hôm trước. Sau cuộc đối đầu căng thẳng trong phòng pha nước, tôi đã tự nhủ, không sao đâu, chỉ là sếp trêu mình chút thôi, mình cứ sống bình thường là được. Như nói thì dễ, chứ mỗi lần nhớ lại ánh mắt sâu thẳm và câu A Uyên, em vẫn là A Uyên ngốc nghếch của anh, tim tôi lại đập loạn xạ như trống lảng. Tôi mặc chiếc váy xanh pastel xinh xắn, trang điểm nhẹ nhàng, đứng trước gương tự khen, Lạc Uyên, hôm nay mày ổn đấy. Đi đám cưới xong về, quên hết chuyện nhắn tin nhầm đi nhé. Nhưng vừa bước ra khỏi nhà, điện thoại tinh một cái. Là tin nhắn từ Tiểu Lâm, Uyên, đi đám cưới vui vẻ nha. Nhớ kể lại xem có gặp người yêu nào không, ha ha. Tôi nghiến răng, nhắn lại, cậu đừng nhắc chuyện đó nữa, tớ thể là không có thật. Tiểu Lâm đáp ngay, không thật thì sếp chuyển tiền cho cậu làm gì, mơ đi mà. Tôi tắt điện thoại, thở dài thườn thượt, đúng là cái miệng hại cái thân, giờ cả công ty đều đồn tôi với Cận Cẩm Nam có gì đó mờ ám. Nhưng tôi tự nhủ, hôm nay là đám cưới, mình phải vui vẻ, không được nghĩ đến sếp nữa. Thế là tôi xách túi, bắt taxi đến nhà hàng, quyết tâm tận hưởng một ngày không drama. Nhà hàng được trang trí lung linh, hoa tươi khắp nơi, cô dâu chú rể đứng chụp ảnh cười rạng rỡ. Tôi bước vào, tìm bàn ngồi, tay cầm ly nước cam giả vờ thanh tao, nhưng trong lòng thì rối như tơ vò. Mỗi lần nhìn điện thoại, tôi lại mở khung chat với Cận Cẩm Nam, đọc lại tin nhắn thoại ngoan, anh đang họp trực tuyến, đừng quậy của anh, rồi ngẩn người tự hỏi, anh ấy nói thật hay trêu mình vậy? Hay là anh ấy nhầm mình với ai khác? Đang thẫn thờ, một giọng nói quen thuộc vang lên sau lưng, ngồi đây ngẩn ngơ cái gì? Đám cưới mà mặt em như đưa tang vậy à? Tôi giật mình quay lại, suýt làm đổ ly nước cam lên váy. Là Cận Cẩm Nam. Anh mặc vest xám, tóc chảy gọn gàng, đeo kính gọng vàng, dáng vẻ lạnh lùng nhưng sao lại xuất hiện ở đây? Tôi lắp bắp, sếp, sao anh lại ở đây? Anh nhớn mày, ngồi xuống ghế đối diện tôi như chuyện đương nhiên, anh cũng được mời. Sao, không chào đón à? Tôi trợn mắt, đầu óc quay cuồng. Được mời? Ai mời? Chẳng lẽ anh quen cô dâu chú rể? Nhưng tôi không dám hỏi, chỉ cười gượng, dạ, chào đón chứ ạ. Nhưng mà, sếp ngồi đây làm gì? Bàn kia không phải dành cho khách VIP sao? Anh nhìn tôi, giọng nhàn nhạt, ngồi với em vui hơn. Bên kia toàn người lạ, anh không thích. Tôi nghẹn họng, không biết đáp sao cho phải. Vui hơn? Anh nói thật hay đùa vậy trời? Không khí giữa chúng tôi lập tức rơi vào im lặng kỳ lạ. Tôi cúi đầu nhìn ly nước cam, tay xoắn lấy mép váy, trong khi anh thì thong dong gõ ngón tay lên bàn, ánh mắt thỉnh thoảng liếc sang tôi. Tôi lẩm bẩm trong đầu, trời ơi, sao anh ấy cứ nhìn mình thế này? Muốn hỏi chuyện nhắn tin hôm trước à? Hay là anh ấy định đòi lại tiền? Đúng lúc tôi đang tưởng tượng cảnh anh lạnh lùng nói trả anh 500.000 đi, thì cô dâu bước đến, cười tươi, Uyên, lâu quá không gặp. Ai đây vậy? Tôi vội đứng dậy, giới thiệu, đây là sếp của mình, anh Cận Cẩm Nam. Cô dâu ồ một tiếng, mắt sáng rực, sếp mà đẹp trai thế này á? Uyên sướng nhé, đi làm chắc vui lắm. Tôi chưa kịp phản bác, Cận Cẩm Nam đã lên tiếng, giọng tỉnh bơ, cô ấy vui thật. Còn nhắn tin tỏ tình với anh giữa cuộc họp nữa. Tôi trợn mắt, suýt hét lên, sếp, anh đừng nói bậy. Cô dâu cười phá lên, trời ơi, ngọt ngào quá, hai người hợp nhau ghê. Tôi muốn đào hố chui xuống ngay lập tức. Cận Cẩm Nam đúng là đồ độc miệng, sao cứ thích đào bới chuyện nhắn tin nhầm lên thế này chứ? Tôi trừng mắt nhìn anh, nhưng anh chỉ nhếch môi cười, vẻ mặt vô tội đến đáng ghét. Cô dâu vỗ vai tôi, thôi, hai người cứ ngồi đây nhé, mình đi tiếp khách đây. Nói xong, cô ấy chạy mất, để lại tôi với anh trong bầu không khí ngượng ngùng chết người. Tôi hít một hơi thật sâu, quay sang anh, nghiến răng, sếp, anh cố tình đúng không? Sao cứ nhắc chuyện nhắn tin hoài vậy? Anh nhớn mày, giọng trêu chọc, không nhắc thì để em quên à? Anh còn chưa tính sổ vụ em nhắn yêu bố cho anh đâu. Tôi đỏ mặt, hét lên trong đầu, trời ơi, anh ấy nhớ dai thật. Nhưng ngoài miệng, tôi chỉ dám lẩm bẩm, dạ, em xin lỗi mà, sếp đừng để bụng. Anh một tiếng, rồi đột nhiên hỏi, đám cưới vui không? Tôi gật đầu, dạ, vui ạ. Nhưng mà, sếp đến đây thật chỉ để dự đám cưới thôi hả? Anh nhìn tôi, ánh mắt thoáng chút ý cười, không hẳn. Anh nghe em bảo đi đám cưới,
tiện đường ghé xem em thế nào. Tôi trợn mắt, dạ, xem em làm gì? Anh nhún vai, xem em có nhắn tin nhầm cho ai nữa không? Lỡ em lại yêu anh với chú rể thì anh phải nhắc. Tôi suýt phun nước cam ra ngoài. Cái gì mà yêu anh với chú rể? Anh ấy bị điên rồi à? Tôi tức đến mức đập tay xuống bàn. Sếp, anh đừng trêu em nữa, em căng thẳng lắm rồi đấy. Anh cười khẽ, một nụ cười hiếm hoi làm tim tôi lỡ nhịp, rồi nói, thôi, không trêu nữa. Nhưng mà, em căng thẳng cái gì? Anh có mắng em đâu. Tôi nghẹn họng, đúng là anh không mắng, nhưng cái kiểu lạnh lùng pha trêu chọc này còn đáng sợ hơn mắng gấp trăm lần. Tôi cúi đầu, lẩm bẩm, dạ, tại em sợ anh hiểu lầm chuyện nhắn tin. Anh nghiêng đầu, giọng nhàn nhạt, hiểu lầm gì? Em nhắn yêu anh cho anh còn chưa kịp vui đã bị em gọi là bố. Em nghĩ anh hiểu lầm thế nào nổi? Tôi muốn khóc, sao anh cứ nhắc chuyện này hoài vậy? Tôi lắp bắp, dạ, em không cố ý mà. Tại avatar của anh giống bố em quá, em mới nhầm. Anh nhớn mày, giống thật không? Để anh đổi avatar khác cho em khỏi nhầm. Tôi vội xua tay, dạ, không cần đâu ạ. Giờ em nhớ rồi, sẽ không nhầm nữa. Anh một tiếng, rồi đột nhiên đứng dậy, giơ tay ra, đi thôi. Tôi ngơ ngác, dạ, đi đâu? Anh nhìn tôi, giọng tỉnh bơ, đám cưới sắp tàn, anh đưa em về. Lỡ em say xỉn lại nhắn tin lung tung thì khổ. Tôi trợn mắt, dạ, em đâu có uống rượu. Anh nhếch môi, phòng trước còn hơn. Đi nào, A Uyên. Tôi cứng người, lại là A Uyên. Sao anh cứ gọi cái tên này hoài vậy? Nó làm tôi nhớ đến hồi nhỏ, khi anh xoa đầu tôi và bảo tôi ồn quá. Giờ anh không còn lạnh lùng đóng cửa sổ nữa, mà còn chủ động đưa tôi về. Tôi lẩm bẩm, sếp bị gì vậy trời? Nhưng tay thì ngoan ngoãn đứng dậy, đi theo anh ra khỏi nhà hàng. Trên đường về, tôi ngồi ở ghế phụ xe anh, nhìn cảnh vật lướt qua ngoài cửa sổ mà tim đập thình thịch. Cận Cẩm Nam lái xe, tay thon dài cầm vô lăng, dáng vẻ bình thản như không có chuyện gì. Tôi lén liếc anh, thầm nghĩ, anh ấy đẹp trai thật, nhưng sao cứ thích trêu mình thế này? Chắc anh vẫn coi mình là cô em gái ngốc nghếch hồi nhỏ thôi. Đúng lúc tôi đang thẫn thờ, anh đột nhiên lên tiếng, A Uyên, lần sau đi đám cưới, nhớ rủ anh đi cùng. Tôi giật mình, dạ, sao phải rủ anh? Anh liếc tôi, giọng nhàn nhạt, để anh đỡ phải nghe em nhắn yêu anh với người khác. Tôi đỏ mặt, hét lên, sếp, anh đừng nói nữa mà. Anh cười khẽ, không đáp, nhưng ánh mắt lại thoáng chút dịu dàng mà tôi không thể hiểu nổi. Xe dừng trước nhà tôi mở cửa bước xuống, quay lại cảm ơn, dạ, cảm ơn sếp đã đưa em về. Anh gật đầu, nhưng trước khi lái xe đi, anh nói thêm, lần sau nhắn tin, nhớ nhìn kỹ. Anh không muốn chia sẻ em với bố đâu. Tôi đứng hình, còn anh thì phóng xe mất hút, để lại tôi ôm tim ngẩn ngơ giữa đường. Cận Cẩm Nam hôm nay lạ lắm, không lạnh lùng, không xa cách, mà còn ngọt ngào một cách đáng sợ. Tôi lẩm bẩm, anh ấy bị gì vậy? Hay là mình lại nhầm anh với ai rồi? Nhưng trong lòng tôi, một cảm giác ấm áp kỳ lạ bắt đầu len lỏi. Và tôi biết, mọi chuyện giữa tôi và anh, từ vụ nhắn tin nhầm này, sẽ không dừng lại ở đây đâu. Chương 5, đàn em tặng trà, sếp lớn ghen lồng. Sau vụ đám cưới hôm trước, tôi tưởng mình đã thoát khỏi cái bóng drama của Cận Cẩm Nam. Anh đưa tôi về, còn nói mấy câu ngọt xỉu kiểu anh không muốn chia sẻ em với bố đâu, làm tôi cả đêm nằm ôm gối lăn lộn, không biết anh trêu thật hay đùa. Nhưng tôi tự nhủ, thôi, Lạc Uyên, đừng mơ mộng nữa. Anh ấy là sếp, là thanh mai trúc mã, chắc chỉ coi mình như em gái thôi. Thế là tôi quyết tâm sống bình thường, đi làm đúng giờ, không nhắn tin nhầm, không để anh có cơ hội trêu thêm lần nào nữa. Nhưng đời đúng là không cho tôi yên. Hôm nay, vừa tan làm, tôi bước ra khỏi công ty thì gặp ngay một biến cố mới. Hứa Hoài Chu, đàn em cùng trường đại học, đứng chờ tôi dưới tòa nhà. Cậu ta mặc áo khoác đen, tay cầm ly trà sữa, cười tươi đến mức lộ cả hai cái răng khểnh, chạy đến hét lên, chị Uyên, em đến rồi đây. Tôi ngơ ngác, tay còn ôm cặp tài liệu, nhìn cậu ta như người ngoài hành tinh. Hoài Chu, em làm gì ở đây? Hứa Hoài Chu gãi đầu, cười ngây ngô, em vừa qua vòng phỏng vấn, muốn cảm ơn chị vì mấy lời khuyên xin việc trước đây. Đây, trà sữa cho chị này. Tôi nhìn ly trà sữa ấm áp trong tay cậu ta, hơi do dự. Thật ra, tôi không thích uống trà sữa lắm, nhưng nhìn vẻ mặt mong chờ của cậu ấy, tôi đành nhận lấy, cười gượng, cảm ơn em nhé. Nhưng sao em lại tự đến đây? Gửi ship không được à? Cậu ta nhún vai, muốn gặp chị trực tiếp mà. Gửi ship thì đâu có vui. Tôi thở dài trong lòng. Hứa Hoài Chu là đàn em khóa dưới, tốt nghiệp cách đây vài tháng, thỉnh thoảng nhắn tin hỏi tôi về chuyện xin việc. Cậu ta nhiệt tình, đáng yêu, nhưng tôi thì không giỏi từ chối người khác, nhất là mấy đứa em ngây thơ thế này. Tôi cầm ly trà sữa, chưa kịp nghĩ cách từ chối khéo, thì một giọng nói lạnh lùng vang lên sau lưng, nhờ anh chuyển tiền mừng cưới mà không thấy em bảo mời anh ăn gì cả. Sao với cậu ta lại khác thế? Tôi cứng người, quay lại và suýt đánh rơi ly trà sữa khi thấy Cận Cẩm Nam đứng đó. Anh mặc áo khoác dạ xám, tay đút túi quần, ánh mắt lạnh tanh nhìn Hứa Hoài Chu như muốn khoan thủng cậu ta. Tôi lắp bắp, sếp, anh xuống đây làm gì? Anh nhớn mày,
bước đến đứng cạnh tôi, giọng nhàn nhạt, tan làm, tiện đường ghé xem em. Ai ngờ thấy em nhận trà sữa từ người khác. Tôi trợn mắt, gì cơ? Tiện đường ghé xem em. Anh ấy bị gì vậy? Và cái giọng điệu này là sao? Nghe như ghen thì phải, nhưng không thể nào, Cận Cẩm Nam lạnh lùng thế kia, ghen cái nỗi gì chứ? Tôi vội giải thích, dạ, đây là Hứa Hoài Chu, đàn em cùng trường em. Cậu ấy cảm ơn em vì mấy lời khuyên xin việc thôi, không có gì đâu. Hứa Hoài Chu gật đầu, cười tươi, đúng vậy ạ, em chỉ muốn cảm ơn chị Uyên. Nhưng Cận Cẩm Nam chẳng thèm nhìn cậu ta, chỉ liếc ly trà sữa trong tay tôi, rồi nói, cảm ơn mà phải tự tay mang trà sữa đến. Cậu ta không biết ship à? Tôi nghẹn họng, còn Hứa Hoài Chu thì ngơ ngác, dạ. Em nghĩ gặp trực tiếp sẽ chân thành hơn ạ. Anh một tiếng, giọng lạnh băng, chân thành quá đấy. Nhưng cô ấy không thích trà sữa, cậu không biết à? Tôi giật mình, quay sang chừng anh, sếp, sao anh biết em không thích trà sữa? Anh nhớn mày, giọng tỉnh bơ, hồi nhỏ em uống trà sữa của anh, nhăn mặt bảo ngọt quá, quên rồi à? Tôi đỏ mặt, hét lên trong đầu, trời ơi, chuyện hồi 8 tuổi mà anh còn nhớ. Nhưng ngoài miệng, tôi chỉ dám lẩm bẩm, dạ, lâu quá em quên rồi, nhưng em uống được mà, không sao đâu. Hứa Hoài Chu nhìn tôi, vẻ mặt áy náy, xin lỗi chị nhé, em không biết. Lúc nãy em đổi từ trà trái cây sang trà sữa vì sợ chị lạnh. Tôi vội xua tay, không sao, không sao, chị uống gì cũng được. Nhưng vừa dứt lời, Cận Cẩm Nam cười lạnh một tiếng, giọng đầy mỉa mai, uống gì cũng được. Vậy sao không bảo cậu ta mua cà phê đen như anh pha cho em? Tôi tức điên, quay sang đạp anh một cái dưới chân, sếp, anh đừng nói nữa. Hứa Hoài Chu khựng lại, nhìn tôi và anh, rồi cười gượng, dạ, em xin lỗi, lần sau em sẽ mua đúng ý chị. Tôi thở dài, quay sang an ủi cậu ta, không sao đâu, em đừng để tâm, chị cảm ơn em nhiều lắm. Nhưng cậu nhóc này đúng là chưa ra đời, mặt buồn thiu, mắt cụp xuống như cún con bị bỏ rơi. Tôi mềm lòng, đành nói, thôi, chị chưa ăn tối, để chị mời em một bữa nhé. Mắt Hứa Hoài Chu sáng lên, gật đầu lia lịa, dạ, được ạ. Nhưng chưa kịp vui, Cận Cẩm Nam lại lên tiếng, giọng lạnh tanh, mời cậu ta ăn mà không mời anh. Em đúng là biết chọn người nhỉ, A Uyên. Tôi quay sang, nghiến răng, sếp, anh đừng xen vào được không? Đây là chuyện giữa em và đàn em. Anh nhếch môi, nhìn Hứa Hoài Chu, đàn em. Nhìn cậu ta cười với em, anh thấy giống đàn anh tán tỉnh hơn. Tôi trợn mắt, còn Hứa Hoài Chu thì đỏ mặt, vội xua tay, dạ không, em không có ý đó. Tôi đau đầu, hét lên trong đầu, Cận Cẩm Nam, anh bị gì vậy trời? Ghen thật à? Nhưng tôi chưa kịp phản bác, anh đã bước đến, kéo tôi sát lại, nhìn Hứa Hoài Chu nói, cậu về đi. Bữa này anh mời, không cần em cảm ơn ai khác. Hứa Hoài Chu ngơ ngác, còn tôi thì muốn đào hố chui xuống. Sao tự nhiên thành ra thế này? Cuối cùng, tôi đành đi ăn cùng cả hai, một bên là Hứa Hoài Chu hồn nhiên, một bên là Cận Cẩm Nam lạnh lùng nhưng cứ gắp đồ ăn cho tôi như thể tôi là trẻ con. Suốt bữa ăn, anh không nói gì nhiều, chỉ thỉnh thoảng liếc Hứa Hoài Chu với ánh mắt muốn đuổi người. Đến khi cậu ta hỏi, chị, sao chị không uống trà sữa? Thì Cận Cẩm Nam lại chen vào, anh bảo rồi, cô ấy không thích, cậu để ý ít thôi. Tôi đạp anh thêm cái nữa dưới bàn, tức đến mức muốn hét lên, sếp, anh im dùm em cái. Anh nhăn mặt, nhưng khóe môi lại cong lên, vẻ mặt như đang rất vui. Tôi thở dài, thầm nghĩ, Cận Cẩm Nam hôm nay lạ lắm. Bình thường lạnh lùng đóng băng, giờ lại ghen với cả đàn em của mình. Anh ấy bị gì vậy? Ăn xong, tôi tiễn Hứa Hoài Chu lên taxi, cậu ta còn ngoái lại nói, chị, lần sau em mời chị nhé. Tôi cười gượng, để lần sau. Nhưng vừa quay lại, Cận Cẩm Nam đã đứng đó, giọng mỉa mai, lần sau. Em định hẹn hò với cậu ta thật à? Tôi tức điên, sếp, anh đừng nói linh tinh, em chỉ xem cậu ấy là em trai thôi. Anh nhớn mày, em trai mà em chăm thế, anh là thanh mai trúc mã còn không được em chăm vậy. Tôi nghẹn họng, không biết đáp sao. Anh ghen thật sao nổi. Tôi lẩm bẩm, dạ, anh muốn em chăm thì em chăm, đừng ghen lung tung nữa. Anh nhìn tôi, ánh mắt thoáng chút ý cười, thật không? Vậy tối nay về pha cà phê cho anh đi. Tôi trợn mắt, dạ, sao tự nhiên thành em pha cà phê? Anh nhún vai, em bảo chăm anh mà. Đi thôi, anh đưa em về. Trên đường về, tôi ngồi cạnh anh, đầu óc rối bời. Cận Cẩm Nam hôm nay không chỉ lạnh lùng, không chỉ trêu chọc, mà còn ghen. Tôi lén liếc anh, thấy anh lái xe bình thản, nhưng khóe môi lại cong lên như đang rất hài lòng. Tôi lẩm bẩm, anh bị gì vậy trời? Ghen với cả Hứa Hoài Chu, anh nghĩ em là gì của anh mà ghen? Nhưng anh không trả lời, chỉ đột nhiên nói, A Uyên, lần sau có đàn em nào tặng trà sữa, bảo cậu ta tặng anh luôn. Anh uống giúp em. Tôi suýt phun nước ra ngoài, hét lên, sếp, anh đừng đùa nữa. Anh cười khẽ, giọng trầm ấm, không đùa, anh nghiêm túc đấy. Tôi đỏ mặt, quay ra nhìn cửa sổ, tim đập thình thịch. Cận Cẩm Nam ghen thật rồi. Và tôi biết, từ giờ, cuộc sống của tôi sẽ không yên ổn với anh nữa đâu.
Vậy là phần 1 đã khép lại với cảnh xếp lớn cận cầm nam ghen tuông vì ly trà sữa của đàn em Hứa Hoài Chu. Liệu anh ấy chỉ trêu chọc hay thật sự thích Lạc Uyên? Mối quan hệ Thanh Mai Trúc Mã này sẽ đi đến đâu giữa hàng loạt drama sắp tới? Các bạn đừng bỏ lỡ phần 2 để biết câu trả lời nhé. Hãy để lại bình luận xem bạn thích khoảnh khắc nào nhất trong phần 1 và nhấn subscribe, bật chuông thông báo để đón xem tiếp nha. Đây là Gina kể chuyện, hẹn gặp lại các bạn trong Giới Pháo Hoa, anh nói yêu em. Tạm biệt.